Lâm Canh Tân bị chất vấn vì lợi dụng Triệu Lệ Dĩnh. Ví dụ như video anh mới đăng trên mạng. Lâm Canh Tân, 37 tuổi, lại được chụp ảnh nắm tay tình yêu mới. Những nhân vật nữ chính trong vụ bê bối đã thay đổi như một chiếc đèn lồng xoay tròn, nhưng anh vẫn luôn tránh nói về mối quan hệ của mình. Sự kết hợp trên màn ảnh của anh với Triệu Lệ Dĩnh đã khơi dậy trí tưởng tượng điên cuồng trong cộng đồng người hâm mộ. Nhưng tương tác thích ngoài đời thực lại khiến cả hai bên rơi vào vòng xoáy của dư luận. Dù sao thì đời sống tình cảm của những người của công chúng cũng không thể thoát khỏi sự giám sát và diễn giải tỉ mỉ của công chúng. Lâm Canh Tân lại được chụp ảnh tay trong tay đi dạo cùng một người đẹp. Mới đây, nam minh tinh 37 tuổi Lâm Canh Tân lại bị cánh săn ảnh chụp ảnh cùng một người đẹp. Hai người nắm tay nhau đi dạo, cảnh tượng thật ngọt ngào. Tuy nhiên, lần này Lâm Canh Tân không phản ứng gì. Sau đó, cư dân mạng trở nên đặc biệt phấn khích và bắt đầu đào sâu tìm hiểu danh tính của người đẹp này. Sau khi điều tra, họ phát hiện ra Lâm Canh Tân lại thay đổi bạn gái lần nữa. Vì cả hai thường xuyên vào vai tình nhân trong các tác phẩm của mình nên nhiều cư dân mạng rất ủng hộ cặp đôi này. Ngoài ra, bản thân Lâm Canh Tân cũng thường xuyên ám chỉ riêng tư. Người hâm mộ của cả hai bên thường nhiệt tình ủng hộ chính phú của họ vào thời điểm này, nhưng điều bất ngờ là Lâm Canh Tân lại không đáng tin cậy đến vậy. Anh ta đã chung sống với người khác nhưng vẫn dùng tên Triệu Lệ Dĩnh ở bên ngoài. Sau khi sự việc được phanh phui, nhiều cư dân mạng đã đổ xô vào một bình luận của Lâm Canh Tân. Lúc này, phần bình luận của anh đã bị quá tải. Nói tóm lại, có thể mô tả là bị mắng thậm tệ. Có vẻ như bạn gái mới của Lâm Canh Tân là một ngôi sao nữ trong ngành giải trí. Người ta đồn rằng cô là một nghệ sĩ nổi tiếng bước ra từ trại sáng tạo 2020. Phải thừa nhận rằng các tay săn ảnh trong giới này thực sự rất có lương tâm. Nhờ có tiết lộ của họ mà mọi người đều biết rằng cơ phó của Lâm Canh Tân không còn là của Triệu Lệ Dĩnh nữa. Những người không biết anh có thể nghĩ rằng Lâm Canh Tân là một người rất tình cảm khi anh lái chiếc xe sang trọng đắt tiền để đón bạn gái hiện tại của mình mỗi ngày. Tuy nhiên, những bình luận tức giận từ cư dân mạng đã tràn ngập trong phần bình luận của anh. Mặc dù từng là vua chửi nổi tiếng trong giới nghệ sĩ, nhưng hiện tại anh lại chọn cách im lặng và để cư dân mạng trút bầu tâm sự. Có lẽ chính anh ta cũng cảm thấy những việc mình làm trước đây là không phù hợp. Một số cư dân mạng cho rằng Lâm Canh Tân thực sự là anh ấy rất năng nổ tại sự kiện và nói rằng anh ấy và Triệu Lệ Dĩnh rất hợp nhau. Khi xem sự tương tác giữa hai người, có vẻ như tình yêu ngọt ngào trong Sở Kiều Truyện và Tây Du Ký đã vượt ra ngoài màn ảnh. Nguyên nhân khiến cư dân mạng tức giận chủ yếu là do sự không trung thực của Lâm Canh Tân. Không có gì sai khi bạn độc thân muốn tìm bạn gái. Kể cả khi bạn là vua biển, người ta cũng chỉ nghĩ rằng bạn là người đa tình mà thôi. Tuy nhiên, hành vi hiện tại của Lâm Canh Tân khiến nhiều người ngạc nhiên. Một mặt, anh ngày càng nổi tiếng thông qua mối quan hệ chính phú với Triệu Lệ Dĩnh, mặt khác, anh lại cư xử như một người bạn trai tình cảm. Trạng thái mâu thuẫn này khiến con người cảm thấy rất không nhất quán. Ngày nay, trong xã hội này, cư dân mạng không có yêu cầu cao đối với diễn viên. Mặc dù bạn có thể dần cải tự chính trực, điều đó sẽ gây ra những vấn đề nghiêm trọng. Lý do khiến cư dân mạng phản ứng mạnh mẽ với Lâm Canh Tân chủ yếu là vì chính phú giữa hai người quá ngọt ngào đến mức khiến người ta nhức răng. Nhiều người cảm thấy nếu họ không ở bên nhau thì thật đáng tiếc. Khi đó, vai diễn Vu Văn Duyệt của Lâm Canh Tân khiến nhiều người coi anh là mẫu bạn trai lý tưởng. Khi anh bị thương, Triệu Lệ Dĩnh đã lập tức đến thăm anh với một miếng băng cá nhân, và vào ngày sinh nhật của Lâm Canh Tân, Triệu Lệ Dĩnh cũng vội vã gửi lời chúc mừng đến cô. Những hành động nhỏ này chắc chắn đã làm tăng thêm sự suy đoán của người hâm mộ về chính phú. Nếu không phải vì nhiều yếu tố lúc đó, mối quan hệ của Lâm Canh Tân có lẽ đã nhận được sự chúc phúc của mọi người. Sự ngọt ngào của cặp đôi này trong quá khứ giờ đây đã trở nên vô cùng cay đắng trong lòng người hâm mộ. Một số cư dân mạng chỉ bắt đầu cái gọi là chính phú chuyên nghiệp. Nói một cách đơn giản,
Viên chức này cố tình tạo ra bầu không khí để tăng sự ủng hộ cho chính Phú. Sau khi ly hôn chồng, Triệu Lệ Dĩnh tập trung hết mình cho sự nghiệp. Với những nỗ lực không ngừng nghỉ và kỹ năng diễn xuất ngày càng được cải thiện, cô đã nổi bật hơn so với các bạn đồng trang lứa. Chuyện tình cảm của Lâm Canh Tân thật rắc rối. Ồ! Tin đồn mua hoa và tin đồn để đi dạo trên phố sau đó mới chỉ xảy ra chưa lâu, nhưng tin tức tình cảm của Lâm Canh Tân lại như tàu lượn siêu tốc, nữ chính thay đổi nhiều lần. Giờ nghĩ lại, tôi mới hiểu tại sao anh ấy chưa bao giờ thừa nhận mối quan hệ này, chứ đừng nói đến việc công khai. Sau bao nhiêu chuyện xảy ra, chẳng ai biết anh ấy đang hẹn hò với ai. Nhưng có một điều chắc chắn là anh và Triệu Lệ Dĩnh tuyệt đối không có cơ hội của Lâm Canh Tân. Bạn còn nhớ vụ bê bối gần đây nhất do Lâm Canh Tân mua hoa không? Vào thời điểm đó, bạn gái tin đồn của Lâm Canh Tân là nữ thần tượng 25 tuổi Thi Thụy Nghi. Kết quả là, một ngày nọ, cô vô tình thích một bài đăng trên Weibo ủng hộ mối quan hệ của cô và Lâm Canh Tân. Điều này ngay lập tức khiến cư dân mạng nghi ngờ cô đang muốn ghi ép cung và thay thế ai đó. Kết quả là, vụ việc đã trở thành một vấn đề khá lớn và không hiểu sao lại có sự liên quan của nhiều bên. Cuối cùng, Triệu Lệ Dĩnh cũng bị mắng. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân bị nghi ngờ đang diễn vai tình yêu thực sự. Từ công chúa Điệp Viên đến Phượng Hoàng Du Ký. Cặp đôi Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đã lại hợp tác. Hai người họ tương tác với nhau ngày càng nhiều trên phim trường. Triệu Lệ Dĩnh vẫn còn độc thân, còn điều này khiến nhiều người hâm mộ phải dùng trí tưởng tượng để mở rộng tình cảm của các nhân vật trong phim ra ngoài đời thực và bắt đầu ủng hộ việc họ đến với nhau. Thậm chí có người còn nghĩ thẳng rằng họ đã bên nhau một thời gian dài, chỉ là họ không công khai mà thôi. Giao Ly Yên và Linh Genshin, hãy để họ đi. Tất nhiên, tất cả đều vô nghĩa. Hãy nghĩ xem. Những người xung quanh Lâm Canh Tân liên tục thay đổi, điều này có đáng tin không? Hơn nữa, không phải Triệu Lệ Dĩnh đã sớm ra mặt làm rõ rồi sao? Mỗi lần cô ấy có tương tác với Lâm Canh Tân, cô ấy đều lập tức nhấn mạnh rằng họ chỉ là bạn bè. Than ôi, vẫn còn một số người thích lừa dối chính mình và tin vào bất cứ điều gì họ muốn tin. Thật sự là không nói nên lời. Du Hành cùng Phượng Hoàng đã phát sóng hơn 1 năm. Ôi, đếm trên hơn 1 năm rồi, đến giờ vẫn có người khăng khăng cho rằng nó mới lạ. Thật là buồn cười. Giống như cố gắng đánh thức một người đang giả vờ ngủ vậy. Lâm Canh Tân lại bị chỉ trích vì lợi dụng sự nổi tiếng. Tuy nhiên, Lâm Canh Tân thường xuyên bị chụp ảnh khi đang làm những việc như thế này. Sau nhiều lần như vậy, mọi người đều không thể chịu đựng được nữa. Ngày càng có nhiều người không thể ngồi yên và bắt đầu chỉ trích Lâm Canh Tân. Nói rằng anh ta lợi dụng sự nổi tiếng của Triệu Lệ Dĩnh và nghi ngờ anh ta cố tình lợi dụng sự nổi tiếng của Triệu Lệ Dĩnh để thổi phồng bản thân. Họ thậm chí còn đưa ra cái gọi là bằng chứng, và làm cho nó nghe có vẻ rất thuyết phục. Vậy Lâm Canh Tân đã làm gì? Anh ấy luôn sưu tầm và thích những video tương tác với Triệu Lệ Dĩnh. Không chỉ một lần, cư dân mạng tiết lộ lượt thích bài đăng của Lâm Canh Tân, kể du lịch cùng Phượng Hoàng. Lâm Canh Tân còn thích một số video tương tác giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh bên ngoài vở kịch. Một số trong số chúng là các clip rõ ràng hướng tới chính Phú. Kết quả là một số người chỉ giả vờ ngủ và không thể đánh thức họ dậy dù bạn có gọi thế nào đi nữa. Họ coi sở thích và bộ sưu tập của Lâm Canh Tân là một tín hiệu ngầm. Và họ đặc biệt chắc chắn rằng hai người có mối quan hệ mật thiết. Thật là sáng tạo. Triệu Lệ Dĩnh vướng vào cơn bão chuyện tình của Lâm Canh Tân. Dù sao đi nữa, chúng ta hãy làm rõ một điều. Việc chỉ thích hoặc lưu video ghi lại cảnh hai người tương tác với nhau không được coi là bằng chứng. Có thể Lâm Canh Tân chỉ vô tình xem được video này. Không suy nghĩ nhiều nên không thể cáo buộc anh cố tình lợi dụng Triệu Lệ Dĩnh để thổi phồng mối quan hệ của họ, nhưng trong thời đại ngày nay, việc làm rõ sự thật thực sự không dễ dàng. Đề nghị Lâm Canh Tân giữ thái độ khiêm tốn để tránh hiểu lầm cuối cùng.
Tôi nghĩ Lâm Tranh Tân có thể tạo một tài khoản nhỏ và bí mật lên mạng chơi. Vì họ là bạn bè nên họ nên nghĩ đến nhau nhiều hơn. Suy cho cùng, họ đều là người của công chúng. Nhất cử nhất động của họ đều không thể thoát khỏi mắt mọi người, cho nên tốt nhất là nên giữ mình ở mức thấp. Bên cạnh đó, tránh nghi ngờ đúng cách cũng có thể bảo vệ những cô gái xung quanh bạn khỏi bị cư dân mạng chỉ trích, điều này tốt cho